Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng cái chỉ báo RSI như thế nào một cách hiệu quả nhất và một cách đơn giản nhất. Bởi vì sao? Bởi vì RSI nó là một cái chỉ báo mà nó thường đi trước giá, như ở trong những bài học trước chúng ta biết là RSI nó đã đi trước giá, đúng không ạ? Tuy nhiên, cái nhược điểm của nó là nó thường đưa ra những cái tín hiệu mà sai lầm và những cái tín hiệu nhiễu. Thì ở trong cái bài học này chúng ta sẽ làm những cái cách và những cái mẹo của chúng ta để chúng ta khắc chế được những cái tình huống đó, khắc chế được những cái tín hiệu sai lầm đó để chúng ta luôn có một cái kết quả giao dịch nó tốt, một cái kết quả giao dịch nó đạt được cái hiệu quả cao nhất. Và chúng ta sẽ bắt đầu cái video clip ngày hôm nay. Đầu tiên là các bạn phải hiểu được là RSI là gì. RSI là một cái chỉ số sức mạnh tương đối được phát triển vào cuối cái thập niên 70. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại vẫn rất là nhiều những cái trader trên thế giới vẫn đang sử dụng cái công cụ này như là một trong những cái công cụ hoàn hảo và một trong những cái công cụ mà rất là hiệu quả, rất là hữu ích khi mà họ muốn xác định được cái xu hướng của thị trường ở trong thời điểm trong tương lai. Đó. Thì về cơ bản RSI là một bộ dao động động lượng đo cái độ lớn của biến động giá, tức là cái tốc độ thay đổi của giá nó là như thế nào, nó thay đổi nhanh hay thay đổi chậm. Đó, đấy là cái hiểu đơn giản nhất là về RSI. Tiếp theo, chúng ta cần phải hiểu được là về cách của RSI nó hoạt động như thế nào. Thì như ở đây các bạn có thể thấy đó là gì? Đó là RSI đo lường các thay đổi về giá trong một cái khoảng thời gian. Thì những cái chỉ số mặc định của nó ở trong 14 cái phiên gần nhất là sẽ được sử dụng làm dữ liệu để đo và để tính toán ra được cái chỉ số RSI này. Đó. Còn cách xác định và cái cách tính cụ thể thì mình sẽ không nói ở trong video này, bởi vì nó là một cái gì nó đã rất là đúng đắn rồi và chúng ta sẽ không đặt lại câu hỏi là tại sao chúng ta lại có được những cách tính như thế, mà chúng ta ở trong video này chúng ta chỉ áp dụng được những cái cách tính đó vào cái thời điểm hiện tại thôi, được không ạ? Đó. Cái thứ hai chúng ta cần phải biết đó là gì? RSI nó cũng là một cái chỉ báo động lượng, tức là chúng ta có thể thấy là gì? Đà tăng thì cho chúng ta thấy được cái giá của hàng hóa đấy nó đang ở trong cái xu hướng nó tăng và rất là nhiều người quan tâm đến cái loại hàng hóa này. Và ngược lại đó là gì? Đà giảm cho chúng ta thấy là cái mức độ quan tâm của các cái nhà đầu tư đối với cái loại hàng hóa này, đối với cái loại coin này hoặc cái loại cặp tiền này là nó đang suy giảm. Đó. Đó là những cái gì chúng ta cần phải hiểu về cái RSI nó là gì và RSI nó hoạt động như thế nào. Và bên cạnh đó chúng ta cần phải biết được là RSI nó cũng là một cái chỉ báo mà giúp chúng ta phân biệt được là thị trường nó đang ở trong giai đoạn khóa mua hay là thị trường nó đang ở trong cái giai đoạn khóa bán. Bởi vì nó đang là một cái chỉ báo dao động, đúng không ạ? Và theo những cái thiết lập cơ bản của nó thì mọi người có thể nhìn thấy đó là gì? Khi mà RSI nằm dưới mức 30 thì nó cho thấy là tài sản có thể, mình nhắc lại, đấy là có thể nó đang ở mức mà quá bán và nó có khả năng và có xu hướng là có thể nó sẽ hồi trở lại. Và ngược lại là gì? khi mà cái chỉ số RSI nó vượt quá mức thiết lập mặc định nó là mức 70 thì nó để cho chúng ta thấy đó là gì? Cái tài sản đó hoặc cái loại hàng hóa đó đang ở trạng thái mà quá mua và trong tương lai nó sẽ bắt đầu có xu hướng giảm giá trở lại. Đó. Chúng ta có thể thay đổi được những cái thiết lập này, tức là chúng ta thay đổi chúng ta để thay vì chúng ta sử dụng RSI mặc định là 14 thì chúng ta cần một cái RSI ở một cái mức độ nó nhạy hơn thì chúng ta thể sử dụng là RSI 7, hoặc là nếu mà chúng ta cần một cái RSI nó phản ứng chậm hơn một chút thì chúng ta thể sử dụng RSI 21. Cái này nó sẽ tùy thuộc vào cái loại hàng hóa của các bạn và các loại cặp tiền của các bạn để các bạn có đưa ra một cái mức thiết lập phù hợp. Bởi vì với những cái loại hàng hóa này thì bạn cần một cái mức độ nhạy hơn của nó ở trong những cái khung thời gian A, khung thời gian B, khung thời gian C. Còn đối với những loại hàng hóa kia, loại tiền tệ khác thì bạn sẽ phải điều chỉnh cho cái mức độ nhạy của nó chậm lại để nó đảm bảo là nó bớt đi những cái tín hiệu nhiễu. Và bên cạnh đó là gì? Ngoài cái mức thiết lập quá mua quá bán mặc định là 30 và 70 thì các bạn thể chỉnh lại đó là cái mức quá mua và quá bán của các bạn có thể thiết lập đây là mức 20 và mức 80. Và một cái nữa mà khi mà mọi người đang rất là bị nhầm lẫn mình thấy rất là nhiều trader ở Việt Nam đang bị nhầm lẫn đó là gì? Là khi mà cái RSI nó vượt lên trên 80 thì vượt lên trên 70 thì chúng ta sẵn sàng chúng ta mở lệnh bán. Và ngược lại, khi mà RSI nó ở dưới 30 thì chúng ta sẵn sàng chúng ta mở lệnh mua. Thì đây là một cái quan điểm mà sai lầm mà gần như là rất nhiều trader ở Việt Nam mắc phải. Đó. Và đây là cái mà mình muốn nhắc nhở mọi người là gì? Đó là khi mà RSI nó chỉ ra thị trường nó đang ở trong trạng thái quá mua hoặc là thị trường nó đang ở trong trạng thái quá bán, nó chỉ là một cái thể hiện là dấu hiệu nó có thể thay đổi về xu hướng của thị trường thôi, chứ không phải là ngay lập tức. Mình nhắc lại là ngay lập tức khi mà nó xuất hiện quá mua hoặc quá bán thì chúng ta sẽ mở lệnh bán hoặc lệnh mua ngay. Đấy là một cái điều sai lầm mà mọi người cần phải nên tránh. Mình biết là rất nhiều người đã bị cái lỗi này bởi vì ít ai chỉ cho họ mà họ học những cái này một cách máy móc và họ không hiểu được về bản chất. Thì
ngay khi mà họ áp dụng được những cái lý thuyết mà họ đã học một cách máy móc đó vào thị trường, thì cái kết quả họ đạt được đều là những kết quả mà thua lỗ cả. Đây là một cái điều mà thực sự là các bạn cần phải lưu ý khi các bạn sử dụng cái chỉ báo này. Và một cái tiếp theo nữa là mọi người có thể sử dụng RSI như là một cái công cụ để mà nó phát hiện ra phân kỳ. Thì phân kỳ có rất là nhiều loại phân kỳ. Thì trong phạm vi bài học này mình chỉ ra cho mọi người biết được là cái phân kỳ nó ở cái trạng thái đơn giản nhất thôi, đó là phân kỳ tăng và phân kỳ giảm, và nó rất là dễ thực hiện. Thì mọi người chỉ cần lưu ý được ở đây là phân kỳ tăng xảy ra khi RSI tạo đáy cao trong khi giá giảm tạo đáy thấp hơn, và ngược lại. Phân kỳ âm là chỉ báo đà giảm đang rất mạnh bất chấp cái xu hướng tăng giá. Đó, thì ở trong hình này mình đã có cái ví dụ cho mọi người thấy là giá nó tăng nhưng cái RSI nó giảm thì nó có xu hướng là giá nó sẽ giảm ngược trở lại. Và ngược lại đó là gì? Khi mà giá nó tạo ra những cái đáy nó thấp hơn nhưng cái RSI nó tạo ra những cái đáy nó cao hơn như ở trong hình, thì chúng ta thể thấy là giá nó có xu hướng nó có thể hồi phục trở lại. Và mình nhắc lại nữa là cái phân kỳ này nó chỉ là xác định được cái xu hướng ở trong thời điểm hiện tại. Nó có khả năng đảo chiều thôi, chứ không phải là các bạn phải áp dụng cách máy móc. Đó là gì? Khi mà xuất hiện phân kỳ là mình có thể mở cái lệnh bán ngay, hoặc là khi mà mình xuất hiện phân kỳ mình mở một cái lệnh mua ngay, thì đó là những cái điều không đúng mà mình muốn các bạn không nên học một cách máy móc là như thế. Và chúng ta sẽ đến cái phần mà chúng ta thực hành ở trên cái đồ thị thực tế. Và ở trong cái bài này mình sẽ vẫn sử dụng cái loại tiền mà chúng ta vẫn hay sử dụng nhất, đó là gì? Chúng ta sử dụng con vàng. Ở đây mình đã để sẵn cái chỉ số RSI vào đây. Tuy nhiên khi mà mọi người chưa thêm vào thì mọi người để thêm vào đây. Mọi người gõ ở đây RSI. Đó, và chọn ở đây là mọi người đã add được vào rồi. Khi mà muốn thay đổi những cái thiết lập cơ bản của nó thì mọi người có thể bấm vào đây và chọn cái mức độ nhạy của nó. Thay vì mức 14 thì chúng có thể chọn 7 hoặc là chọn 21. Đó. Còn cái mức ở đây mọi người thay vì mọi người chọn 70 và chọn 30 thì mọi người chọn 80 và chọn 20. Đến đây mọi người sẽ có một câu hỏi là tại sao mình không đưa cho mọi người biết là đối với loại tài sản nào thì chúng ta chọn 70 30, loại tài sản nào chọn 20 80. Và đối với loại nào thì chúng ta chọn 7, loại nào chúng ta chọn 14, loại nào chúng ta chọn 21, đúng không ạ? Đó là cái câu hỏi mà mình nghĩ là chắc chắn mọi người sẽ hỏi mình. Nhưng mình không thể trả lời cho mọi người được. Không phải bởi vì mình muốn giấu nghề hay mình muốn giấu cái gì cả, mà mình chỉ muốn nói đó là cái đấy nó sẽ phụ thuộc vào cái mức độ chấp nhận rủi ro của mỗi người và mức độ mà nhanh nhạy của mỗi người thôi, đúng không ạ? Bởi vì rõ ràng khi mà bạn chọn những cái chỉ báo nó nhạy hơn thì các bạn cần phải phản ứng với thị trường nó nhanh hơn, thì cái đấy nó sẽ phụ thuộc vào tính cách của các bạn. Các bạn chấp nhận là có thể có những cái tín hiệu nó sai, thì cơ hội vào lệnh của các bạn nó nhiều hơn. Còn khi mà các bạn chọn những cái setting mà nó an toàn hơn thì cái cơ hội các bạn vào lệnh nó sẽ ít hơn, nhưng những cái lần vào lệnh của bạn có thể nó sẽ chắc chắn hơn. Thì ở trong cái phạm vi cái bài học này mình sẽ sử dụng tất cả đều là những cái thiết lập mặc định của RSI, đó là RSI 14 và RSI ở mức 70 và 30. Như tất cả mọi người biết, cái công việc đầu tiên chúng ta cần phải làm là gì? Chúng ta luôn phải vẽ được cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Như mình đã nói, tất cả trong những bài học chúng ta đều phải vẽ được cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Đó. Thế đây có thể chúng ta vẽ được cái vùng hỗ trợ và kháng cự ở đây. Đó. Mọi người có thể thấy những cái vùng hỗ trợ và kháng cự ở đây, đúng không ạ? Thì ở đây mình có thể ví dụ cho mọi người đều về những cái trường hợp mà RSI nó đưa ra những cái chỉ báo sai lầm và những cái trường hợp mà RSI nó đưa ra những cái chỉ báo đúng ở trong tất cả những cái trường hợp này. Đây là cái điển hình đầu tiên khi mà RSI nó đang ở cái trạng thái nó quá bán, nó đang ở trạng thái nó quá mua. Mọi người có thể nhìn thấy là RSI vàng hôm qua nó đã phá cái đỉnh gần nhất của nó trong thời gian đây là 1737. Thì và nó một cái cú nó bật tăng rất là mạnh. Và sau đấy nó bắt đầu nó có xu hướng nó giảm giá ở đây. Thì cùng lúc đấy là RSI nó làm sao? RSI nó đã vượt ở cái trạng thái quá mua và bắt đầu có dấu hiệu nó đi xuống. Thì đây sẽ là cơ hội để chúng ta mở một cái lệnh bán của chúng ta ở đây. Đó. Mở cái lệnh bán của chúng ta ở đây. Và cái target của chúng ta mua bán về, chúng ta sẽ bán về ở đâu? Đây là chúng ta sẽ bán về khi mà nó quay lại cái vùng đỉnh cũ. Đây là cách đầu tiên khi mà chúng ta kết hợp được RSI và sử dụng những cái vùng đỉnh và vùng đáy, là một cái vùng cách mà chúng ta đánh rất là đơn giản. Còn như mọi người có thể thấy ở đây là gì? Là giá ở đây nó cũng như vậy, giá nó vượt qua cái trạng thái quá mua ở đây rất là nhiều. Đây hai vùng nó vượt qua cái trạng thái quá mua. Ở đây chúng ta mở một cái lệnh bán ở đây và chúng ta đều có cái kết quả nó tương đối là tốt. Đó, tương đối là tốt. Ở đây mọi người sẽ thấy được là
mức độ lợi hại khi mà chúng ta sử dụng những cái đường hỗ trợ và cái đường kháng cự nó là như thế nào. Đó, mọi người có thể nhìn thấy là chúng ta mở ở đây, mở bán đây, chúng ta đợi xuống những cái mốc hỗ trợ kháng cự đây nó, và chúng ta chốt lời. Và ngay khi chúng ta chốt lời thì sao? Giá nó bật nảy lên này, sau đó mới tụt xuống. Đó. Và một cái khía cạnh nữa là đó là gì? Khi mà RSI nó đang ở gần cái trạng thái nó quá bán ở đây, tức là cái giai đoạn này, và giá nó có cái sự phản ứng với cái vùng kháng cự, vùng đáy cũ, vùng đỉnh cũ ở đây, và nó kết hợp thêm những cái mô hình đến đảo chiều nữa là chúng ta mở động cái lệnh bán và chúng ta mở động cái lệnh mua, thì target của chúng ta đến đâu? Target của chúng ta được đến cái vùng đỉnh cũ và chúng ta ăn được con vàng này rất là nhiều. Đó, đấy là cách sử dụng đơn giản nhất khi chúng ta kết hợp RSI với những cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Mình xin tóm tắt lại như sau là khi mà giá nó chạm những cái vùng kháng cự mà RSI nó vượt qua cái trạng thái ở 70, tức là nó vượt qua trạng thái quá mua, thì chúng ta thể cân nhắc chúng ta mở một cái lệnh bán. Và ngược lại là gì? Khi mà RSI nó ở trạng thái nó quá bán và nó chạm cái vùng hỗ trợ thì chúng ta thể mở một cái lệnh mua để chúng ta mua lên. Đó, đấy là cách đơn giản nhất. Cái cách sử dụng thứ hai về RSI mà mình muốn giới thiệu mọi người đó là gì? Chúng ta sử dụng RSI kết hợp với cái đường MA. Thì ở đây chúng ta sử dụng đường MA 50 và chúng ta cần phải thiết lập RSI ở đây một cái đường ngang, ở đây là đường 50. Thì ở đây chúng ta sẽ luôn có một cái setup rất là đơn giản. Mình sẽ nốt lại cho mọi người đó là gì? Khi mà giá vượt qua MA 50 và RSI vượt qua 50 thì là mua vào. Khi là giá tụt xuống qua MA 50, RSI tụt xuống qua MA 50 thì chúng ta sẽ làm bán ra. Đây, mình đã ghi lại cho mọi người cái thiết lập của mình ở trong cái thời điểm hiện tại khi mà chúng ta sử dụng RSI và cái đường MA. Đó là như thế này. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây đó là gì? Khi mà giá nó vượt qua cái đường MA 50 và giá nó vượt RSI nó vượt qua cái vùng 50 ở đây, thì chúng ta đã có cơ hội chúng ta mua vào ở đây, cái lệnh ở đây, và chúng ta ăn một cái đoạn nó khá là lớn, đúng không ạ? Và ngược lại là gì? Khi mà giá nó cắt qua cái đường MA 50 ở đây và RSI nó cắt xuống cái đường RSI 50 ở đây, chúng ta mở ra một cái lệnh sell, chúng ta ăn được khối lượng nó khá là lớn ở đây. Tương tự, mọi người có thể backtest cái chiến thuật này đối với bất cứ cái con khác. Ở trên đây mình thể làm với vàng, chúng ta thể xem một vài trường hợp nữa của cái chiến thuật này. Giá giảm dưới MA 50 này, đoạn này là giá cắt xuống RSI 50 này, chúng ta ăn được một đoạn ở đây. Giá cắt lên này, đó, RSI nó cắt lên đường 50 này, chúng ta ăn được một đoạn ở đây. Đó, rất là nhiều cái chiến thuật này mình thấy. Cái chiến thuật này mình thấy thực sự là rất phù hợp để chúng ta đánh con vàng ở trong cái khung 4H, trong khung 4H nhé. Ở đây cũng vậy này, giá bắt đầu cắt lên, cắt RSI lên này, đó, cắt lên này, chúng ta ăn được một cái đoạn. Đó, thì cái chiến thuật này là một cái chiến thuật mà mình vẫn rất hay sử dụng đến thời điểm hiện tại, và nó vẫn đang cho được mình một cái hiệu quả rất là tốt. Thì mình cũng rất là mong các bạn tham khảo cái chiến thuật này và sử dụng cái chiến thuật này ở trong cái thời điểm hiện tại của các bạn để giúp cho các bạn có những cái trải nghiệm tốt nhất và những cái điểm vào lệnh tốt nhất. Cái cách thứ ba mà mình muốn giới thiệu với mọi người như ở trong slide mình đã nói đó là gì? Chúng ta sử dụng những cái tín hiệu phân kỳ, đúng không ạ? Thì trong cái phần này chúng ta thử đi tìm những cái tín hiệu phân kỳ. Ví dụ như ở trong cái giai đoạn này chúng ta có thể thấy là RSI nó đang có cái xu hướng nó tăng. Tuy nhiên giá ở đây nó đang không có cái xu hướng nó tăng và nó không có xu hướng giảm, tức là giá nó đang đi ngang. Thì đây cũng là một cái tín hiệu phân kỳ, nhưng mà đây là một cái tín hiệu phân kỳ khá là yếu. Đó, ở đây tín hiệu phân kỳ khá là yếu. Chúng ta thể tìm ra những cái đoạn khác, chúng ta thể thử tìm những cái đoạn khác để chúng ta biết được là giá nó đang phân kỳ như thế nào và nó đang tăng hoặc tăng giảm như thế nào. Và cái phương pháp thứ ba mình muốn chia sẻ với các bạn đấy là chúng ta sử dụng những cái tín hiệu phân kỳ. Như chúng ta đã biết là chúng ta có phân kỳ tăng và phân kỳ giảm. Thì ở trong cái đồ thị con vàng này chúng ta đi tìm những cái điểm phân kỳ đó và để chúng ta biết là RSI nó sẽ hoạt động như thế nào để nó chỉ ra những cái dấu hiệu phân kỳ để chúng ta có những cái điểm mua và chúng ta có những cái điểm bán. Đây vẫn là đồ thị của vàng ở trong cái thời điểm hiện tại ở khung 1 giờ. Thì như những cái đoạn này mọi người có thể nhìn thấy đây là giá có xu hướng tăng nhưng mà RSI nó giảm. Thì đây chúng ta có cái gì? Chúng ta có một cú giảm tương đối là mạnh của vàng ở thời điểm này, tương đối là mạnh của vàng ở thời điểm này.
đúng không ạ? Và tiếp theo chúng ta có cái gì? Chúng ta có ở đoạn này là ở đây thực sự nó không phải rõ ràng lắm, nhưng nếu bạn theo dõi con vàng này thì chúng ta để tạm coi đây là một cái tín hiệu phân kỳ ở đây. Đó là gì? Là giá ở đây nó có sự sụt giảm rất là mạnh. Tuy nhiên RSI ở đây thì gần như nó chỉ giảm rất là thấp thôi. Thế nếu mà tính ra thì đây nó sẽ không phải một tín hiệu phân kỳ chuẩn, là một tín hiệu phân kỳ mạnh. Nhưng mà nếu mọi người theo dõi con vàng thì mọi người nhìn thấy ở đây nó là gì? Giá nó giảm rất là mạnh, nhưng RSI nó không phải là giảm mạnh. Thì chúng ta có thể dựa vào đây chúng ta có thể dự đoán là giá nó khả năng nó đảo chiều được. Thì đây là cái kinh nghiệm, chứ nó không phải là một cái tín hiệu phân kỳ chuẩn. Cũng như ở đây cũng vậy, giá nó giảm rất là mạnh, nhưng RSI ở đây nó là trạng thái nó đi ngang. Thì đây cũng là một tín hiệu phân kỳ, nhưng nó là một tín hiệu phân kỳ yếu. Đó. Và sau khi chúng ta cân nhắc, chúng ta mở cái lệnh long ở đây, thì chúng ta đang có một cái mức lãi đây nó tương đối là ổn. Mức tiền lãi một cái lệnh mua ở đây chúng ta tương đối là ổn. Đó. Hoặc là ở đây chúng ta có cái gì là RSI nó tạo ra những cái đỉnh sau bắt đầu thấp hơn những cái đỉnh trước. Tuy nhiên giá nó vẫn đang liên tục tạo ra những cái đỉnh sau nó cao hơn những cái đỉnh trước. Đúng không ạ? Và kết quả là gì? Chúng ta đang có một cái lệnh sell khá là tốt ở đây. Khá là tốt ở đây. Có thể chúng ta sẽ phải sell 2 lần, nhưng mà kết quả sell đây nó khá là ổn. Kết quả sell đây chúng ta đang nhận được khá là ổn. Ở đây cũng như vậy, là giá liên tục tăng, nhưng RSI nó không thể nào nó tăng thêm được nữa. Chứng tỏ là cái mức độ quan tâm đối với cái loại hàng hóa này là nó đã bị ít đi rất là nhiều, đúng không ạ? Và trên đây mình đã giới thiệu cho mọi người tất cả những cái cách chúng ta sử dụng được RSI, từ những cách cơ bản nhất là ví dụ chúng ta sử dụng RSI kết hợp đối với cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Cái thứ hai là gì? Chúng ta sử dụng RSI với đường MA50. Và thứ ba là chúng ta sử dụng RSI để tìm ra những cái tín hiệu phân kỳ. Tất cả những cái tín hiệu này và những cái cách thức giao dịch này là những cái phương thức mà mình đang giao dịch ở thời điểm hiện tại. Và mình cũng mong là các bạn có thể thử áp dụng những cái chiến thuật này để tìm những cái điểm mà bắt đỉnh, bắt đáy phù hợp ở trong những cái giao dịch của các bạn. Và nếu khi các bạn giao dịch các bạn có những vấn đề gì chưa rõ thì các bạn có thể hỏi mình, inbox hoặc là comment trong video này. Mình sẽ giúp các bạn trả lời được những cái thắc mắc còn đang tồn tại các bạn. Rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.